Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh dạy cắt may miễn phí của Wendy Kim. Các bạn có thể chọn vào phần video hoặc là phần danh sách phát để xem đầy đủ những mẫu video mình đã hướng dẫn nha. Và đừng quên nhấn nút đăng ký để nhận được thông báo khi có video mới nhất nha. Ngày nay thì áo vest đã trở thành một dạng áo thông dụng và rất là có nhiều mẫu mã trên thị trường. Nó không còn chỉ dùng cho các quý cô công sở mà còn có thể dùng như là một cái phần áo khoác rất là sang trọng và lịch thiệp cho các quý cô. Có rất nhiều kiểu dáng và kiểu mẫu áo vest. Thì lúc nào mình cũng phải biết từ cái phần cơ bản của phần áo vest trước rồi mình mới phát triển thành những cái mẫu áo vest khác. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn công thức cho phần áo vest nữ cơ bản nha. Ở đây mình đang ví dụ cho một cái phần áo là size M thì các bạn sẽ cần có các số đo. Với dạng áo vest thì các bạn sẽ cần đo hơi nhiều số đo chút xíu để cho cái phần áo của mình lên được chính xác hơn. Ví dụ như là thứ nhất là vòng cổ, thứ hai là rộng vai, tức là từ đầu vai bên này tới đầu vai phía bên này, thứ ba là hạ ngực, tức là cái phần điểm cao nhất của phần ngực. Các bạn sẽ đo từ phần cổ xuống tới cái điểm cao nhất của phần ngực nha, là tính đường hạ ngực. Tiếp theo là vòng ngực thì các bạn đo một vòng xung quanh phần vòng ngực rồi. Cách ngực ở đây tức là vị trí của hai cái phần đỉnh ngực này. Các bạn sẽ dùng thước dây đo khoảng cách từ điểm này tới điểm bên này để mình biết được là cái khoảng cách bao nhiêu, thì khi mình vẽ được cái phần đỉnh ngực của mình sẽ chính xác hơn. Tiếp theo là hạ chân ngực tức là từ cái phần đỉnh ngực các bạn sẽ đo xuống hết cái phần ngực, thì cái điểm nào là cái phần cuối của cái phần ngực tiếp xúc với lại phần cơ thể thì cái phần đó là phần chân ngực, thì các bạn sẽ đo từ đỉnh ngực đo xuống tới phần chân ngực nha. Tiếp theo là hạ eo. Phần này mình đang tính trên hạ eo của thân trước, thì các bạn sẽ đo từ phần ngang cổ, các bạn sẽ đo xuống tới đây, tới cái phần nhỏ nhất của phần eo. Nếu như bạn nào không xác định được cái điểm nhỏ nhất của phần eo thì mình sẽ đo trên rốn là 3 cm cho cái phần hạ eo này. Và ở vị trí đó các bạn cũng đo luôn cái vòng eo, một vòng xung quanh phần vòng eo. Nhớ đặt thước là song song với lại mặt đất. Tiếp theo là chiều dài áo. Dài áo này mình đang tính cho chiều dài áo thân trước, thì các bạn cũng đo từ phần ngang cổ nè, từ phần điểm giao nhau giữa phần cổ, các bạn sẽ đo xuống hết cái phần chiều dài áo các bạn mong muốn. Về phần tay áo thì mình sẽ cần có các số đo như là vòng nách, là các bạn sẽ dùng thước đo một vòng xung quanh phần vòng nách. Bắp tay, phần bắp tay thì các bạn sẽ đặt phần thước song song với lại phần mặt đất và nó sẽ nằm sát dưới phần gầm nách, đo một vòng xung quanh điểm đó là phần bắp tay. Tiếp theo là hạ khuỷu tay. Phần áo vest thì mình cần xác định cái phần khuỷu tay, bởi vì cái phần tay áo vest nó hơi đặc biệt so với phần tay áo thường, là nó sẽ có một cái độ cong như thế này chứ nó không có phải là tay thẳng. Thì các bạn sẽ cần xác định cái phần khuỷu tay là cái phần mà mình sẽ làm cái độ cong của nó. Thì các bạn sẽ đo từ phần đầu vai tới phần khuỷu tay. Khuỷu tay này các bạn cũng có thể đo là ngay cái phần cùi chỏ nha các bạn. Ở cái vị trí đó thì các bạn cũng đo một vòng xung quanh cái phần khuỷu tay này để xác định cái phần khuỷu tay. Tiếp theo là dài tay, các bạn cũng đo từ phần vai xuống tới phần chiều dài tay các bạn mong muốn. Và cuối cùng là phần cửa tay. Cửa tay này các bạn đo một vòng xung quanh phần tay. Cửa tay này là đã có phần cử động rồi, tức là mình không phải là đo sát cái phần tay mà mình sẽ tùy theo cái sở thích mà mình sẽ tính cái phần cửa tay này luôn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ bắt đầu nha. Đầu tiên mình sẽ đi vẽ phần thân trước. Các bạn sẽ kẻ một cái đường trục như thế này. Sau đó mình sẽ tiếp tục xác định những cái đường trục ngang là những cái đường vuông góc với lại đường trục dọc này. Đầu tiên là ngang vai. Đầu tiên các bạn sẽ xác định đường hạ ngực. Hạ ngực ở đây là 25. Sau đó là tới phần hạ eo là 37. Và tiếp theo là hạ mông. Hạ mông này là sẽ từ phần hạ eo đo xuống nha các bạn. Hạ mông này là 22. Xong các đường trục ngang thì mình sẽ bắt đầu xác định phần ngang cổ. Ngang cổ cho phần thân trước sẽ lấy bằng số đo vòng cổ chia cho 5 và trừ đi 0.5. Vòng cổ chia 5
trừ 0.5. Vòng cổ là 35 chia 5 là 7. Và trừ đi 0.5 là 6.5. Từ điểm này mình xác định ngang vai. Ngang vai bằng công thức là bằng số đo rộng vai chia cho 2. Và như các bạn thấy phần áo vest của mình thì cái phần vai của mình thường là khá là rộng ra phía ngoài cái đỉnh vai này. Thì các bạn có thể cộng thêm là 0.5. Hoặc là nếu các bạn đo luôn từ phần đầu vai rồi thì các bạn có thể giữ nguyên cái số đo đó nha. Đây là mình đo theo cái số đo bình thường, rộng vai mình đo nằm ở phía trong này. Nên là mình sẽ cộng thêm 0.5. Bạn nào thích rộng hơn, thích có phần vai, có cái phần độn vai thì mình có thể cộng là 1cm cũng được nha. Tức là cộng từ 0.5 đến 1cm. Rộng vai 37 chia cho 2 là 18.5. Mình cộng cho 0.5 là 19. Từ điểm này các bạn đặt cái thước vuông góc xuống, kẻ một đường xuống ở đây. Và xác định đường hạ xuôi vai. Hạ xuôi vai sẽ bằng rộng vai chia cho 10. Rộng vai chia cho 10 là cái phần vai cũng tương đối ngang nha các bạn. Là mình làm cái phần vai ngang. Nếu như bạn nào thích cái phần vai xuôi xuống, không muốn cái phần độn vai ở đây thì các bạn có thể cộng thêm 0.5. Phần này là tùy chọn. Mình làm cái phần vai ngang nên là mình sẽ không có cộng phần 0.5 này, mà sẽ lấy là 3.7 cm. Nối hai điểm này mình được phần vai của áo. Sau đó mình sẽ xác định phần hạ nách. Hạ nách các bạn sẽ đo từ phần hạ xuôi vai của mình đo xuống ha. Công thức tính hạ nách thì mình sẽ lấy hạ nách bằng số đo bắp tay cộng với phần cử động và chia cho 2. Phần cử động này sẽ phụ thuộc là các bạn may vải co giãn hay là vải không co giãn. Tùy các bạn muốn có cái phần tay áo ôm hay là không ôm. Ở đây mình đang ví dụ là may vải không co giãn và phần nách áo này cũng thoải mái. Bởi vì áo vest thì thường là mình sẽ mặc kèm với một áo sơ mi ở phía trong. Nên là mình sẽ cộng phần cử động này là 6 cm. Ở đây số đo bắp tay là 28 cộng 6 chia cho 2 là 17. Từ điểm này các bạn sẽ lấy xuống là 17 cm. Sau đó các bạn đo lên phía trên này là 20.7. Mình sẽ phân biệt là hạ nách với hạ ngực khác nhau nha các bạn. Sau đó mình bắt đầu xác định các cái điểm trên những cái đường này. Đầu tiên là xác định điểm ngang ngực, là xác định trên cái đường ngang ngực này. Ngang ngực công thức sẽ là vòng ngực cộng với lại cử động. Sau đó sẽ cộng thêm với lại bù phần thân phía sau. Thân phía sau mình có làm một cái đường hõm lưng ở thân phía sau. Thì cái phần hõm lưng của cái phần thân sau ở cái phần ngang ngực này sẽ là 1 cm. 1 cm mà mình nhân cho 2 lên. Tại vì hai thân sau là mình có 2 mảnh thì các bạn sẽ là cộng cho 2 cm. Sau đó mình sẽ chia cho 4. Phần cử động này nó sẽ phụ thuộc vào là mình muốn là may dáng áo ôm hay là dạng áo rộng rãi thoải mái. Và tùy theo là mình may vải co giãn hay là không co giãn. Ở đây ví dụ là mình may vải là không co giãn và muốn cái phần áo cũng khá là thoải mái nên là mình sẽ lấy phần cử động này là 8 cm. Phần cử động này có thể từ 4 đến 8 cm. Còn các bạn thích may dạng áo blazer là dạng áo vest dáng suông thì các bạn có thể cộng 10 đến 12 cm cho cái phần vòng nách này vẫn được nha. Đây mình sẽ lấy là 8 cm. Vòng ngực là 84 cộng 8 và cộng với 2 chia cho 4 là được 23.5. Điểm này là điểm ngang ngực. Sau đó mình sẽ trên đường ngang eo xác định điểm ngang eo. Ngang eo sẽ lấy công thức là bằng vòng eo cộng với cử động và sẽ cộng với lại phần bù của thân sau, phần bù hõm lưng thân sau. Hõm lưng thân sau thì cho phần áo vest mình sẽ là 2.5 nhân cho 2 lên là 5 cm. Sau đó chia cho 4. Và ngoài ra nếu như mình làm cái phần bên ở đây, có cái phần bên ở đây
Thì phần bên eo này mình làm là 3 cm. Thì tất cả phần này các bạn sẽ cộng thêm 3 cm cho phần bên. Ở đây vòng eo là 66 cộng phần cử động. Cử động phần eo này thì mình làm ôm chút hơn là phần ngực, nên là cử động này mình sẽ lấy là 4 cm. Cử động này các bạn có thể lấy từ 2 đến 4 cm tùy mình muốn phần ôm hay không nha. Như vậy vòng eo là 66 cộng 4 cộng với 5 chia cho 4. Sau đó cộng thêm 3 cm cho cái phần bên eo là được 18,75. Trên đường ngang mông mình sẽ xác định điểm ngang mông. Ngang mông các bạn sẽ xác định bằng công thức bằng số đo vòng mông cộng với cử động và cộng với lại 4 cm là cái phần hõm lưng thân sau. Sau đó mình sẽ chia cho 4. Cử động của phần mông thì có thể là từ 4 đến 6 cm tùy các bạn muốn cái phần dáng như thế nào. Mẫu này mình sẽ lấy cử động cho phần mông là 5 cm. Như vậy là vòng mông là 90 cộng cho 5 cộng cho 4 cm bù phần thân sau và chia cho 4 là được 24,75. Xin lỗi các bạn, lúc nãy mình phần eo này là mình chưa có cộng phần bên nha. Giờ mình mới cộng phần bên là 3 cm vào. Sau đó các bạn có thể vẽ lượng cái phần sườn này. Bây giờ mình sẽ vẽ cái phần bên eo. Bên eo thì trên đường ngang ngực các bạn sẽ xác định đỉnh ngực. Đỉnh ngực ở đây các bạn sẽ lấy phần cách ngực. Cách ngực ở đây là 16, các bạn chia cho 2 là được 8 cm. Và từ phần đỉnh ngực này các bạn sẽ xác định chân ngực. Hạ chân ngực là 7 cm. Từ điểm này các bạn lấy xuống là 7 cm. Phần bên eo là 3 cm. Thì từ đường chính giữa này các bạn sẽ lấy qua mỗi bên là 1,5 cm. Sau đó các bạn có thể vẽ cái phần bên này. Nhưng mà thường là nếu mình làm một cái bên eo này thôi thì nếu phần ngực của mình nó vẫn hay bị dư, nên là một cách nữa là mình sẽ làm một cái bên sườn. Phần bên sườn này sẽ xác định dựa theo cái phần vòng ngực của mình. Nếu như vòng ngực mà dưới 80 thì các bạn sẽ làm phần bên sườn này là 3 cm. Vòng ngực từ 80 đến 85 các bạn sẽ làm phần bên này là 3,5 cm. Và nếu vòng ngực từ 85 đến 90 thì mình làm phần bên này là 4 cm. Với cứ mỗi 5 cm cho phần vòng ngực tăng lên thì mình có thể tăng lên 0,5 cm cho cái phần bên eo của mình. Ở đây vòng ngực 84 thì nó nằm trong khoảng 80 đến 85, mình sẽ làm phần bên là 3,5 cm. Thì từ cái trên đường ngang ngực này các bạn chia ra mỗi bên là 1,75. Từ chính giữa này các bạn sẽ lấy ra mỗi bên là 1,75 sẽ được tổng phần bên này là 3,5. Sau đó nối với phần đỉnh ngực. Sau đó các bạn sẽ đo khoảng cách của cái phần đường phía dưới nè. Ở đây mình đang đo được là 15,75 thì các bạn sẽ xoay lên cái phần đường phía trên, tính cho nó bằng khoảng cách ở đó luôn là 15,75. Và các bạn có thể vẽ cái phần nách áo vô trong ở đây cho cái phần vòng nách của mình nó ôm vào, thì góc này là góc vuông. Và khi các bạn vẽ cái phần bên này thì cái phần áo của mình, phần sườn áo nó sẽ bị mất đi một khoảng là 3,5 cm. Thì mình sẽ cần bù lại cái khoảng cách này. Thì mình sẽ chia lên trên phần vòng nách là 1,5 cm và dưới phần sườn sẽ còn là 2 cm. Nên là mình sẽ lấy lên là 1,5 cm. Thì cái phần đường này là đường vòng nách, mình sẽ vẽ cái phần vòng nách ở đây. Khi mình may thì hai cái phần này nó khớp vào nhau thì phần vòng nách của mình nó sẽ đưa về phần phía dưới phần nách của mình ha. Bây giờ để vẽ phần vòng nách thì từ điểm này
Từ trên cái đường thẳng này xuống các bạn sẽ lấy vào là 4 cm, nối với điểm này. Sau đó chia đoạn này thành 2 phần bằng nhau. Các bạn sẽ nối với lại phần đường ngang nách phía dưới nha. Tiếp tục chia phần này thành 2 phần bằng nhau. Sau đó trên đoạn này các bạn sẽ chia thành 3 phần bằng nhau và vẽ lượng ở trên điểm 1/3 phía trên để được phần vòng nách như thế này. Sau đó các bạn sẽ xác định chiều dài của áo. Chiều dài của áo ở đây là 60. Và các bạn có thể cho cái phần sa vạt xuống thêm là 2 cm. Sau đó mình sẽ vẽ lượng với cái phần này. Thì phần áo này khi mà mình may cái phần bên này vào 2 cm thì nó sẽ lên thêm 2 cm nữa. Và cái phần bạc của mình nó sẽ khá cong như thế này. Với phần cổ này thì sâu cổ các bạn có thể lấy bằng vòng cổ chia 5 là cái phần vòng cổ cơ bản. Nhưng mà mình cũng chưa có vẽ phần cổ áo, vì phần cổ áo thì nó có rất là nhiều kiểu. Các bạn có thể vẽ là dạng cổ bẻ ve, cổ sam, cổ tròn thì tùy mình ha, hoặc là cổ dạng cổ chéo như thế này. Nên là trong cái phần video căn bản này thì mình sẽ không hướng dẫn phần cổ, mà ở những cái phần video sau tùy theo mẫu áo mình sẽ hướng dẫn vẽ cái phần cổ áo này nha. Bây giờ mình sẽ cắt rời cái phần thân trước này ra để mình vẽ với phần thân sau. Để vẽ cái phần thân sau thì đầu tiên các bạn cũng sẽ sang dấu những đường như là ngang mông, ngang eo, ngang ngực, ngang nách, ngang vai ở đây. Sau đó các bạn sẽ kẻ vào cái đường trục ở đây. Từ đường trục này các bạn đặt cái phần thân trước trùng với đường trục này nha. Sau đó các bạn sẽ sang dấu luôn phần sườn. Phần sườn thân trước và thân sau sẽ đồng nhất với nhau. Tới cái điểm phía dưới phần bên sườn thì bây giờ mình sẽ đóng cái phần bên sườn này lại để mình vẽ tiếp tục cái phần vòng nách. Vẽ xong phần sườn của áo thì các bạn sẽ thả phần bên này ra để mình sang dấu cái phần đường vai. Thì đường vai thân sau nó sẽ có độ chồm vai cao hơn với phần thân trước. Thì độ chồm vai thì có thể là 2 đến 3 cm. Nếu mà người nào có cái phần ngực hoặc là phần bụng phía trước khá là rộng thì mình có thể lấy là 3 cm. Còn người bình thường phần ngực là ngực nhỏ thì mình có thể lấy lên là 2 cm. Ở đây mình sẽ lấy lên là 3 cm. Các bạn đặt cái thước như thế này, song song với lại phần vai và kẻ một cái đường song song ở đây, cách là 3 cm. Sau đó đặt phần thước vuông góc với lại đường phía trên và sao cho nó cắt với cái đường ngang cổ của thân trước. Thì nó cắt ở đâu thì phần ngang cổ thân sau sẽ nằm ở đó nha các bạn. Phần ngang cổ thân sau nó có thể là nó sẽ bự hơn phần ngang cổ thân trước khoảng 0,5 cm. Và vẽ vuông góc với đường trục này được phần ngang cổ thân sau. Tương tự các bạn cũng xác định phần vai thân sau. Vai thân sau thì các bạn có thể ướm cái phần vai lên cho hai phần vai là bằng nhau. Từ điểm này mình kẻ giấm xuống, vuông góc xuống cái phần đường hạ nách. Hạ cổ cơ bản thân sau sẽ là 3 cm. Và từ điểm này các bạn sẽ lấy vào là 1 cm để mình vẽ phần vòng nách thân sau. Các bạn vẽ như là phần nách áo cơ bản thôi nha. Chia những cái đoạn này thành hai phần bằng nhau. Bây giờ mình sẽ đi vẽ cái phần hõm lưng thân sau. Như mình có nói từ phần lúc nãy thì bây giờ ở giữa phần ngang eo mình sẽ lấy phần hõm lưng là
2.5 cm. Trên đường ngang ngực mình sẽ lấy là 1 cm. Và chỗ phần ngang mông mình sẽ lấy là 2 cm. Sau đó từ phần hạ cổ cơ bản các bạn sẽ lấy xuống khoảng từ 6 đến 7 cm. Và bây giờ mình sẽ vẽ lượng cái phần này. Đây là cái phần hõm lưng thân sau. Sau đó mình có thể đặt cái phần này lên để xác định cái phần đầu ly. Đầu ly thân sau mình sẽ lấy cách ra phần đầu ly thân trước là 1.5 cm. Và mình cũng làm cái phần bên thân sau là 3 cm. Mỗi bên là 1.5. Là mình đã xong phần thân sau cơ bản như thế này. Ngoài ra thì với những cái phần áo vest thì các bạn sẽ thấy là cái phần mình sẽ không làm phần bên sườn mà mình sẽ dời lên cái phần bên nách hay là gọi là bên ngực ở đây. Như cái hình này các bạn có thể thấy là cái phần đường bên nó sẽ nằm từ giữa phần nách vòng xuống phần đỉnh ngực và xuống phần eo của mình như thế này. Thì để vẽ cái phần bên ngực này rất là đơn giản. Các bạn sẽ chia đôi cái phần đường chéo nách này ra. Đây là cái điểm lúc nãy mình đã chia rồi nè. Và các bạn sẽ vẽ cong xuống cái phần đỉnh ngực. Các bạn có thể dùng cái thước cong mình vẽ cho nó cong cho nó đẹp ha. Vẽ xong rồi thì các bạn sẽ dùng kéo mình cắt cái đường này. Các bạn không cắt đứt nha, mình chỉ cắt một phần thôi. Sau đó mình sẽ đóng cái phần bên sườn lại và dán cái phần bên sườn này lại với nhau. Thì khi đó là mình sẽ tự động có một cái phần bên ở phần nách hay là phần bên ngực như thế này. Rất là dễ hơn là so với các bạn là tự vẽ cái phần bên ngực thì có thể cái độ cong của mình không chính xác hoặc là mình đo khó xác định được cái phần này. Đây mình làm như thế này. Và mình có thể bổ mảnh luôn cái phần áo này ra. Khi bổ mảnh thì các bạn cố gắng là lượn cái đường này cho nó cong mềm mại lên phần áo của mình, nó sẽ mềm mại hơn, nó không bị gãy khúc. Là các bạn sẽ được phần thân trước bổ thành hai mảnh như thế này. Và thân sau thì không có làm phần bên ngực hay là bên sườn, nhưng mà mình cũng vẽ bổ cái phần mảnh ra trên cái phần áo nó sẽ đẹp hơn. Cũng từ cái phần đường chính giữa này các bạn sẽ lượn với lại phần đường lúc nãy mình vẽ trên cái phần đỉnh ly ở đây. Phần lai thân sau thì các bạn có thể vẽ ngang hoặc là mình có thể vẽ sa vạt khoảng 1 cm tùy mình nha. Mình cũng cắt rời phần thân sau ra. Sau đó các bạn cũng có thể bổ mảnh cái phần sườn này ra. Như vậy là mình đã được một cái phần bộ rập cơ bản cho phần áo vest. Có phần thân trước gồm hai mảnh như thế này, thân sau gồm hai mảnh như thế này. Phần tay áo vest cũng là một cái phần tay khá là đặc biệt, nên là mình sẽ dành một cái video riêng để hướng dẫn cho cái phần tay này. Các bạn có thể xem trong phần video 110B để xem phần hướng dẫn phần cắt tay áo vest nha. Vậy là mình đã hướng dẫn xong các bạn công thức căn bản cho phần áo vest nữ. Với những phần mẫu áo vest cụ thể thì mình sẽ hướng dẫn trong những video riêng. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.